Cách đây được chừng 10 hôm á, About 10 days ago in the Netherlands, thầy bị I was mấy người nhà báo phỏng vấn interviewed á. by journalists. Thì có một So câu hỏi there's the chót last questions của một of nhà a báo journalist. nói It's như like thế này: this. Thầy Dear ơi, Thai, thầy đã 70 mấy you're tuổi rồi. 70 something years old. Bây giờ thầy nghĩ là Do có you cái think chuyện gì now mà thầy muốn if làm cho there's xong something trước you khi thầy chết want hay to không? do, finish before you die? Is there anything you Is would there like to do anything before you you would die? like to do before you die? Nếu đây là If một this vị is a thiền sinh hỏi practitioner, thì câu trả lời then sẽ rất là dễ the dàng. answers will be Nhưng mà đây very là nhà easy. báo. But this is a Nhà báo họ chưa journalist. hiểu về Phật pháp They nhiều, don't know a lot thành about thử Buddhism, ra trả lời rất so là it's khó. hard to answer. Mình I muốn trả want to lời say, tôi đâu I có don't chết, die. nhưng mà nói như vậy thì nhà báo But nó if đâu I có say hiểu. that, the journalist won't understand. Thành So thầy I nói said, có gì đâu, có gì đâu there's mà tôi muốn làm trước nothing khi that tôi I chết đâu. want to do before I die. Mình cũng I ráng tìm try cách to để find mà ways giải thích to cho cái nhà báo explain đó to hiểu that được một chút journalist a về little cái bit tâm tư của mình, nhưng mà quả thiệt là in my khó, heart, là what's tại in my vì họ heart chưa bao is giờ được difficult nghe Phật pháp, chưa bao giờ because được this thực tập hết. person might have Thành never cái điều mình practiced nói cho họ Buddhism. nghe khó I để họ có can thể chấp say nhận được. something, but it's hard for them to accept it. Nếu mình suy If nghĩ I lại think about it again, thì mình có thể we tự đặt can cho ask mình cái câu ourselves a hỏi question. là bây giờ đây mình bao Now, nhiêu tuổi how rồi? old I am? 70 I'm rồi, hay là 70 75 something, rồi, hay 75, là mới có or 50, just 50s, hay là mới có or just 25. 25. Thì mình So thử trả lời cái we câu can hỏi đó try to của answer that nhà báo. questions of the journalist. Tại vì không có chắc Because là 70 tuổi mà we sẽ won't be trước sure that sau we would 25 die tuổi, at 25 tuổi 75. có thể bị We tai could nạn chết trước die 70 by tuổi. accident at 25. Thành ra câu hỏi này mình nên So tự đặt this is a question we should để ask mình ourselves tự trả lời. and answer Để ourselves. giả dụ như là tuần sau For mình chết example, next week we die. thì mình So muốn cái what gì do nó we xảy ra want to trước cái ngày happen mình chết đó. before that? Có người Some sẽ trả people lời would rằng trước khi answer, tôi chết before thì I tôi muốn die, là cái đất nước I đó want my trở thành là một đất nước country có to dân be chủ. democratic. Có người họ trả Some lời people như would vậy. answer like that. Có Some người sẽ people trả would lời rằng trước answer, khi tôi chết thì before I tôi muốn rằng die, các con tôi I want my thành lập gia kids to đình get đàng hoàng, married có công and ăn have việc good làm cho đàng jobs, hoàng, thì tôi and chết yên then tâm I hơn. can die Nhiều người more sẽ at có những ease. cái câu trả And lời each khác nhau. person has a different answer. Nhưng mà mình là But người as a tu, practitioner, mình cách trả lời cái how đó do nó we khác. answer that question? Có cái gì Is mà it mình muốn thực something that hiện we trước khi want mình to chết hay do không? Một cái before chùa we die? mình Is xây cho it xong, a temple we want hay to là một cái finish Phật sự gì ở cái construction trung tâm tu học or mình muốn meditation giống như là center? trung tâm ở Cali We xây xong want rồi chết, it to finish hay before we là die. có cái gì đặc Is biệt there mà mình something muốn làm trước khi special mình chết we hay want không? to do before we die? Đây là một cái sự This is thỉnh mời, an invitation. đây là một cái An invitation invitation để mình quán chiếu. for us to look deeply. Và nếu mà mình ngồi xuống And và if mình we quán sit chiếu down về điều and này á, look deeply, thì mình có thể tìm reflect ra on những this, cái rất we là can hay see ho. something interesting. Thầy có nói với nhà I báo told that là journalist những cái that điều the mà tôi things muốn I làm á, wanted to thì tôi do, đã làm, I have tôi already đang làm. done it. Những cái điều rất I là have been nhỏ. doing it. These are small things. Từ hồi Since I còn was young, từ hồi còn một when I làm was a young monk, cho đến bây giờ, thì until tôi đã now, từng làm I chuyện have đó been doing that và chưa bao giờ and tôi have ngưng làm never chuyện đó. stopped doing that. Những chuyện rất là These nhỏ. very small things. Vậy thì tôi không thấy có So cái I chuyện don't đặc biệt see mà tôi phải this làm cho xong anything trước khi tôi chết. special that I need to finish before I die. Mình hãy tưởng Just tượng có một cái imagine lá, this một cái lá cây nó sinh ra vào a đầu mùa leaf xuân. that was born in the beginning of spring.
khoảng cuối tháng about 3. the end of March. Và cái And lá that đó leaf, nó biểu and dương it tất cả cái shows đẹp của nó, all this màu beauty xanh mơn mởn của nó. in spring, its Và mỗi freshness. ngày nó tiếp nhận And ánh each sáng mặt day it trời. received the sunlight. Mỗi ngày nó Each tiếp day nhận cái it chất nước received the và chất water and khoáng từ minerals ở dưới rễ cây from nó the đưa lên. roots coming up. Và mỗi And ngày nó each thu hút day những cái chất it absorbs những cái chất all the hơi, gases, những chất gas the trong không gases in gian. the atmosphere. Và nó luyện And it ra một cái create nhựa a sap, gọi là nhựa photosynthate, luyện. mostly glucose. Tại vì khi mà And when cái rễ the cây nó tree hút nước và nó absorbs the đưa lên water, cho lá minerals cây from the roots thì to đó nourish gọi the là nhựa. leaves, Nhưng mà cái nhựa đó gọi là that's nhựa the water nguyên, and the nó chưa minerals. đủ sức để nuôi lá và nuôi It's cây. not strong enough to nourish the Thành cái leaf, lá đó nó phải tiếp so thu that ánh sáng mặt leaf trời, nó needs phải to tiếp absorb thu the những cái chất sunlight and the những chất gases hơi ở trong in the không air, gian, and và it nó biến cái transforms nhựa that nguyên đó thành một thứ liquid nhựa gọi là nhựa luyện. into the sugar. Và khi mà nó biến cái nhựa nguyên So thành nhựa that's luyện when rồi it thì nó can có have this có chất dinh nourishment, dưỡng và nó that it gửi can send gửi this cái nhựa liquid luyện trở lại back để nuôi to thân cây nourish the và nuôi roots những and the cái cành cây. branch and the tree. Tất cả So những all chiếc the lá leaves đều have có cái these phần sừng beauties. để hết. Nó tự It nuôi mình nourishes và đồng itself, thời and it nó also nuôi mẹ, nó nourishes nuôi its cha, parents, nó its ông bà nó. grandparents. Tức là nó nuôi cả cái thân cây và cái rễ cây. So we Thường thường often mình cứ think nghĩ that rằng là the cái thân cây nó tree nuôi nourishes lá cây, the nhưng kỳ leaves, thực á, but the nhìn truth cái is mình that thấy rằng lá cây the cũng leaves nuôi thân also cây nourish và the cành cây. trunk of the trees and the branches. Không những mẹ nuôi con mà So the the cũng the nuôi mẹ. child nourishes the parents, and the parent nourishes the child. Trong trường hợp của thầy đúng là With tại me, vì I thầy have có nhiều đệ many tử students, and I can và see thầy that thấy my rằng đệ tử của thầy students nuôi thầy rất nourish me nhiều, a cho lot thầy rất nhiều niềm and vui bring mỗi me a ngày. lot of joys each day. Tại vì các học When trò thầy my nếu mà thực tập students cho practice có and hạnh phúc have happiness and và làm create hạnh phúc cho happiness nhiều for người, many giúp cho people nhiều người bớt and đau help khổ, them thì cái lessen điều the đó là thực suffering, phẩm rất là quý hóa that's cho thầy a hàng way of ngày. nourishing me. So the Thành ra cái truth sự is, thực là không phải it's chỉ not có that cây the mới là nuôi tree lá, nourishes mà the lá leaves nó nuôi only, cây. but the leaves nourish Và the nó có tree as nuôi well. cây từ hồi nào, không phải là It's not that đời it nó has lớn lên to nó mới nuôi cây. grow up, the Nó nuôi leaf ngay has to cây grow ngay từ up to hồi nó nourish the còn ấu tree. thơ. It already nourished the tree since when I was young. I have Con đã đi looking for tìm the Thế Tôn Buddha since I was từ hồi young. còn ấu thơ. I have heard your Con đã nghe call tiếng gọi của Thế Tôn since từ I khi mới bắt just đầu know how biết to thở. breathe. When we hear the Khi mình sounds nghe of the lời của Đức Thế Buddha Tôn và and we mình practice, thực tập á, then we start to thì bắt đầu nourish mình nuôi dưỡng cái our giới thân precept thể body, mạng của mình. our Nhưng mà mình cũng nuôi wisdom, dưỡng Đức Thế Tôn and luôn. we also nourish the Đức Thế Buddha. Tôn là cây The và Buddha mình is là a lá. tree and we are the Và leaves. nếu Đức Thế Tôn tồn And the tại được Buddha trên is đời able to và tiếp tục continue được giáo hóa là cũng do mình is because of us là đệ tử của Ngài. practicing. Thành ra mỗi So giây each phút mà mình thở moment that we breathe có with chánh niệm, mindfulness mỗi giây phút or mà take mình a bước đi một bước mindful có chánh step, niệm là we mình nuôi nourishing mình ourselves và mình and nương Đức Thế Tôn. nourishing the Buddha. Giáo pháp này This mà trường tồn teaching được is và able đi to về tương lai continue được and và go độ được on nhiều to người the future là and do help mình, many others do is because cái of sự sống hàng ngày our daily life, our practice in daily life. mình We thường often gọi say cái giáo pháp của that Đức Tôn là the sữa. teaching of Sữa the để nuôi Buddha mình gọi là is pháp nhuận. Dhamma milk. Dhamma Dhamma milk. milk. Mình là We baby are mà. babies, Thành ra mình cần and we sữa need the pháp. milk of the Dhamma. Và mình cứ nghĩ Đức And Thế we Tôn think là of the mẹ, Buddha là as cha. our Nhưng mom, mình our không có biết dad, rằng mình cũng có thể là and we mẹ, can also be là the cha. mom and the Mình dad trong as khi well. thực tập thiền hành, So thiền when tọa, we mỉm practice, cười, when we're sitting, chuyển when hóa we thân tâm walk, và and we độ đời, transform tức là mình ourselves, cũng đang nuôi Đức Thế Tôn. and we can nourish Con nuôi Buddha, mẹ, our con nuôi dad, cha. our Đó là mom. chuyện This is something đang that's xảy ra. happening currently. Thì từ Since khi we were còn ấu young, thơ, mình that xuất gia become cho đến bây giờ monastics, không có ngày there's nào mình không làm no chuyện đó. day that we haven't been doing that. Thì nếu người ta So if hỏi bây giờ someone muốn asks, làm cái gì trước khi what mình do chết, you want thì to do mình before hơi you bỡ ngỡ, die? mình nói rằng tất cả những cái điều I mình was muốn a bit làm mình đã làm từ lâu surprised. rồi, đâu All có the phải things có một I've cái been điều đặc wanting biệt to mình phải do, làm I trước khi have chết been đâu. doing it. There's nothing Từ special. đây cho đến khi mình chết mình cũng tiếp And tục from làm cái now điều đó. until I Nghĩa die, I là will nuôi continue mình to do that, và to nuôi Đức nourish Thế Tôn. myself and nourish the Buddha. And Mà to nuôi Đức Thế Tôn tức là nuôi nourish the cuộc đời. Buddha is to nourish life, Tại cuộc đời có nhiều because đau life khổ. is a lot of suffering.
There's có nhiều many nứt rạn, cracks có nhiều rách and nát. break. Sự nghiệp And của Đức Thế the Tôn Buddha, his là hàn career gắn, is to heal là chữa trị all the và nuôi cracks, dưỡng cuộc đời. and Mình là we sự are the tiếp nối của Đức Thế Tôn, continuation mình of cũng the làm việc Buddha. đó mà thôi. Nghĩa là We mình do cũng the phải job of làm công việc hàn healing gắn, chữa trị and và fixing nuôi the dưỡng cuộc cracks of life. Việc đó đâu So phải this là is việc something. Something we mình haven't chưa done làm. yet. So this is Việc đó là something we have việc mình done đã in the làm trong quá past. khứ. Và nếu còn If được we have một another năm year thì to mình do làm it, thêm một we năm. do another Nếu còn year. được 2 năm thì If we mình have làm 2 thêm 2 more năm. years, we continue to do this Không for có 2 more years. cái việc gì đặc So biệt hết there's rồi mình phải nothing làm trước cái special. gì chứ. The Những cái things việc that mà we mình need cần phải to làm, do, mình we have đã làm, already been mình đang doing. làm. We Và mình have sẽ been làm cho tới doing, khi and we mình không có continue làm to được nữa. do Và until khi we mình cannot không có trực do tiếp it làm được nữa anymore. thì Then các our con của kids mình will continue nó sẽ the tiếp tục path. với mình, nó làm. They will do it. So if we look deeply, Và we can nhìn cho see sâu thì that mình we thấy are the rằng mình Buddha. là Đức Thế Tôn, We are mình là các con của our mình, các đệ students. tử của mình. Và như vậy mình So không có we chết, never die. mình không có bao giờ chết We hết. never die Tại mình đã because đi vào trong we các have already gone into học trò của mình rồi. our students. Và học trò của mình And sẽ our mang mình đi vào students tương will lai. carry us into the Và công future. việc hàn gắn, And the work of healing nuôi dưỡng, and chữa trị đó nourishing mình sẽ tiếp tục and làm sau khi mình repairing, chết. we Mình continue làm to với do, hai bàn tay continue to do with của our con mình, hands của and đệ with tử the mình, hands của of học our trò mình. students. Và như vậy thì mình có thể So nói we với can nhà phóng tell viên that là tôi sẽ journalist, không bao giờ chết. I will never die. Nhưng mà nhà phóng viên chưa học But Phật the thì không hiểu được câu đó. journalist hasn't learned Buddhism yet, so won't Và tại understand. vì tu học cho đàng hoàng, Because if we can quán practice chiếu cho well sâu sắc and we look thì mình sẽ deeply, tìm thấy cái sự thật we can see the là cái truth bản chất của mình là that vô our sinh true và bất nature diệt. is no birth and no death. Cái sinh diệt là cái bề ngoài mà thôi. Birth and death is just the outer appearance. Trong cái truyền thống thiền, In the Zen tradition, cái công tác căn bản the của người basic job tu of a practitioner là phải tìm ra is to được, find tìm ra cho được to cái mặt find mũi đích thực our của true chính mình. face, our true nature, Mặt mũi đích thực của chính our mình, true cái đó face. trong chữ Hán để So là bản that's lai called dựng Bản lực. Lai.